ẩm thực. Các bạn ơi, ngày hôm nay gia đình Hot Girl ẩm thực của chúng mình có thêm một thành viên mới, đó là bạn Anna Linh. Xin chào tất cả các bạn, mình là Anna Linh. Mình rất vui là một thành viên mới của Hot Girl ẩm thực. Mong các bạn cùng ủng hộ hai chị em mình nha. Ngày hôm nay thì hai chị em chúng mình sẽ gửi đến cho các bạn một công thức về một món nhậu liên quan đến tôm vô cùng hấp dẫn và đưa rượu các bạn nha. Đó là món tôm sú nướng mật ong. Món tôm sú nướng mật ong khá là dễ. Chúng ta chỉ cần mua tôm sú to vừa và mang về rửa, vặt dâu đi để ráo. Chúng ta sẽ trộn với nước sốt, thế là xong thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng Lan Anh sơ chế tôm nhá. Bóc đi không Lan Anh? Bóc đi. Không. Lùi ra, xếp ra đi. Ui, vẽ cái váy lên. Rồi Lan chỉ làm bình thường, Lan chỉ làm bình thường. Rồi, ăn khoai cái đĩa tôm, xuống cái đĩa tôm mà trồng qua, cũng mà trồng qua. Giờ Linh vừa mới nhặt rau xong. Giờ Linh sẽ thái nhỏ rau ra để chế biến cùng với nước sốt. Các bạn hãy cùng Linh làm nhé. Rồi, để rau sang một bên và mình cùng chế biến nước. Trước tiên bạn cho một ít mật ong vào, khoảng 2 thìa nha, 2 thìa cà phê. Rồi tiếp theo 1 thìa tương, và 2 thìa dầu ô liu. Và cuối cùng là bột canh. Và các bạn lấy đũa ngoáy đều lên để cho nước cốt chanh vào cho thơm. Chanh này còn át cả mùi tanh của hải sản nữa. Và cho một ít rau mùi lên. Ten. Giờ Linh đã làm xong nước sốt để phết lên tôm sú rồi. Bây giờ các bạn cùng theo chân chị Lan Anh và Linh đi nướng tôm nha. Bắt đầu. Các bạn ơi, Lan Anh và Anna Linh đã nhóm xong lửa rồi, đang chờ than hồng để nướng. Bây giờ Lan Anh và Anna Linh sẽ kẹp tôm vào vỉ nha. Em ơi, em gắp tôm bỏ vào vỉ giúp chị nha. Xếp gọn từng con một em nhé. To quá. Tôm to này. To này. To này. To. 4 con rồi. 5 6. Chị em mình sẽ nướng 6 con một nha. Không, em xếp như thế này thì không thể nướng hết 10 con đâu. Em phải xếp như thế này này. Ok. Đấy. Chúng ta sẽ tiết kiệm được diện tích này, nướng nhanh hơn Nhưng nữa. mà chị em mình vẫn không đủ 12 con thì 10 hay 12? 10. Ok. Đều có giải pháp, quan trọng là muốn hay không thôi. Chúng ta đã kẹp được một cái vỉ tôm rất là đẹp rồi các bạn ạ. Một em đã rơi ra ngoài. Không sao, Anh không bảo không một tí. em có thu đâu.
Lửa bắt đầu hồng rồi đấy chị. Rồi, thế bây giờ chúng ta sẽ... Các bạn ơi, than đã hồng rồi và vỉ tôm cũng đã sắp sẵn rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đặt vỉ tôm lên than hồng để nướng nha. Chúng ta quạt đều tay. Các bạn có thể thấy nhá, tôm chỉ cần đặt lên than hồng một chút thôi đã đổi thành màu đỏ rồi. Đẹp quá nha em nhỉ. Thành quả của chị em mình. Đi mua tôm rồi đi nhóm lò. Để đi. Rồi đừng quạt nữa em, để cho nó tự nhiên. Đấy, bảo quay chàm cái này đi. Bảo để cái đấy làm thăm láp luôn, bảo để fix làm thăm láp luôn. Nó đổi màu đấy. Nghe rất nhanh, tôm đổi màu nhanh cực. Có phải lật không? Lan Anh. Có, giờ lật. Bây giờ thì Lan Anh sẽ lật tôm nhá. Wow. Quét được rồi đấy. Quét lên mặt đi. Rồi, rộng ra cho nó. Bây giờ thì sẽ quét mật ong cho tôm thật là thơm nhé các bạn. Đừng cho rau lên trên này, nó sẽ rơi. Lấy nước ấy. Ui, ở đây đã ngửi thấy mùi thơm rồi các bạn ạ. Chị có ngửi thấy mùi của mật ong không? Có, mùi mật ong rất là đặc trưng, quyện với cả mùi tôm nướng nữa. Quá là tuyệt vời. Ngày bé ở quê ấy, chỉ có cái loại tôm đồng bé bé bằng ngón tay này này. Xong rồi ấy, mẹ đi ra chợ mẹ mua, xong rồi mẹ xiên vào từng cái que một để nướng lên. Ăn cũng ngon lắm. Bây giờ cứ nghĩ đến đồ nướng là nghĩ đến ngày xưa thôi. Ngon quá. Ui, mùi mật ong dậy mùi lên rồi đây này. Bây giờ thì sẽ lật thêm bên đây nữa nha. Kiểu gì cũng nghe tiếng xèo xèo đã tai lắm này. Đây, bên này cũng đã hồng rồi này. Khói bốc lên nghi ngút. Rồi, ok. Các bạn ơi, tôm nướng mật ong của Lan Anh và Anna Linh hôm nay đã hoàn thành rồi. Bây giờ Anna Linh và Lan Anh sẽ hưởng thụ thành quả của mình trong buổi sáng ngày hôm nay. Đây, những con tôm tươi rói nha. Hơi cháy xém ở ngoài một tí mới đúng chất của tôm nướng. Gắp ra đĩa bày thật là đẹp. Chị ơi, nhanh lên, em đói Chị quá. cũng đói lắm rồi. Chúng ta sẽ thưởng thức những cái con này trước nha. Còn những con này chúng ta cứ để đây để cho nóng ăn mới ngon. Bây giờ chúng ta sẽ tìm một chỗ mát hơn để ngồi ăn nha. Đi thôi. Đi thôi. Các bạn ơi, món tôm nướng mật ong của Anna Linh và Lan Anh đã xong rồi. Bây giờ hai chị em mình sẽ thưởng thức nha. Ôi chị ơi, con này nó mất đầu này, chắc ở trên đường đi chị vừa ăn đúng không? Đây, chị tặng em con tôm to nhất. Đây, nhìn hấp dẫn chưa? Đây, tặng em. sẽ bóc. Nóng quá. Nóng quá. Chị cẩn thận nhá. Đây, chị sẽ để trên đây. Chúng ta sẽ bóc vỏ tôm ra. Ăn tôm phải ăn cả vỏ mới ngon. Em toàn bóc tôm thôi. Ui, em sẽ không chịu được nóng nhá. Em sẽ ăn được một con trong khi đó mà chị ăn hết cả đĩa tôm rồi. Đúng rồi đấy. Ai nhanh hơn là người đấy sẽ ăn đấy. Không ăn đâu. Tìm miệng lấy cho em. Chị trêu đấy, chị Tôm thử ơi, cho mày em nguội một đi. miếng này. Ui, nóng quá. Tôm ngọt quá chị ạ. Ngon lắm. Thôi, phải nói như thế nào mà mật ong này, gia vị này, tôm này nó hòa quyện với nhau tạo thành một hương vị cực kỳ tuyệt vời. Các bạn muốn biết cái hương vị tuyệt vời này như thế nào thì các bạn hãy làm ở nhà theo đúng công thức của Lan Anh và Anna Linh ngày hôm nay chia sẻ. Còn bây giờ thì phải ăn tiếp cái phần tôm này thôi, ngon lắm không thể cưỡng lại được. Nhớ like and subscribe cho chúng mình nhá. Xin chào.